Hứa Khải làm máy bay giấy tặng Đàm Tùng Vận một khoảnh khắc nhỏ nhưng đủ khiến cả khung cảnh trở nên dịu dàng. Có những món quà không đắt tiền, không cần cầu kỳ, không cần ánh đèn hay lời tuyên bố, chỉ cần một tờ giấy, một bàn tay kiên nhẫn và một người nhận biết mỉm cười. Chiếc máy bay giấy hôm đó không phải điều gì lớn lao, nhưng khung cảnh giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại khiến mọi thứ trở nên đặc biệt. Buổi chiều không có kịch bản, đó là một buổi chiều quay phim khá dài, trời hơi lặng gió, ánh sáng vàng nhạt trải xuống sân trường cũ, bối cảnh của một phân đoạn tuổi trẻ. Đoàn phim đang chỉnh lại máy, mọi người tản ra nghỉ vài phút, Đàm Tùng Vận ngồi trên bậc thềm, tay chống cằm, mắt nhìn xa xăm như vẫn còn ở trong vai diễn. Hứa Khải ngồi cách cô một khoảng vừa đủ, không quá gần để gây chú ý, không quá xa để tách biệt. Anh nhìn quanh, nhìn chiếc bàn gỗ nhỏ đặt cạnh đạo cụ, trên đó có vài tờ giấy trắng, không ai để ý khi anh cầm một tờ lên. Chiếc máy bay bắt đầu từ một cử chỉ rất đơn giản, gấp giấy là một hành động rất trẻ con, phải gấp mép sao cho đều, phải miết đường gấp thật thẳng, phải chỉnh hai cánh cân nhau. Hứa Khải gấp không quá nhanh, cũng không quá chậm, có một sự tập trung rất lạ trong từng động tác. Có lẽ anh không nghĩ nhiều, chỉ đơn giản là thấy Đàm Tùng Vận có vẻ mệt và muốn làm điều gì đó nhẹ. Khoảnh khắc trao tay khi chiếc máy bay hoàn thành, anh đứng dậy, không nói trước, không gọi tên, chỉ bước lại đứng trước mặt cô. Đàm Tùng Vận ngẩng lên, ánh mắt còn vương chút mơ màng của nhân vật. Cái gì vậy? Anh không trả lời ngay, chỉ đưa chiếc máy bay về phía cô. Cô nhận lấy, nhìn một giây, rồi bật cười, không phải cười lớn, chỉ là một tiếng cười nhỏ nhưng rất thật. Khung cảnh bỗng trở nên dịu đi, có những tiếng cười làm thay đổi cả không khí. Đoàn phim vẫn ồn ào phía xa, máy móc vẫn di chuyển, trợ lý vẫn gọi tên diễn viên, nhưng trong khoảnh khắc đó khung cảnh như tách riêng ra. Đàm Tùng Vận thử phóng chiếc máy bay đi, nó bay không xa lắm, chỉ lượn một vòng ngắn rồi rơi xuống. Cô quay lại nhìn anh gấp lệch rồi. Hứa Khải nhướng mày, không phải, là em phóng sai. Câu nói nghe như tranh luận nhưng ánh mắt lại không có chút gay gắt nào, chỉ là hai người lớn tạm thời quay về tuổi 16. Vì sao khoảnh khắc ấy lại dễ thương đến vậy? Không phải vì chiếc máy bay, mà vì cách họ ở cạnh nhau. Không cần diễn, không có ánh nhìn quá dài, không có cử chỉ cố tình gây chú ý, chỉ là một hành động rất nhỏ nhưng vừa đủ để nói rằng tôi để ý bạn. Và với những người trưởng thành, được để ý theo cách nhẹ như vậy đôi khi còn đáng quý hơn mọi lời hoa mỹ. Chiếc máy bay như một biểu tượng nhỏ, máy bay giấy có một ý nghĩa rất đơn giản, nó bay được một đoạn rồi đáp xuống, không cố bay mãi, không cần phải xa, giống như những khoảnh khắc đẹp trong đời, không cần kéo dài, chỉ cần đã từng lượn qua bầu trời của ai đó. Đàm Tùng Vận giữ chiếc máy bay đó đến cuối buổi quay. Không ai nói gì thêm, không ai làm lớn chuyện, nhưng fan nếu nhìn thấy sẽ hiểu ngay tại sao khung cảnh ấy lại khiến tim mình mềm lại. Ánh nhìn của những người đứng xa, một vài nhân viên hậu trường nhìn thấy cảnh đó, họ không bàn tán, chỉ cười, bởi vì đôi khi sự dễ thương không đến từ việc hai người có gì đặc biệt mà từ cách họ cư xử với nhau như hai người bạn thật sự. Không khoa trương, không màu mè, chỉ là một chiếc máy bay giấy và một buổi chiều nắng nhẹ. Nhiều năm sau khi ai đó nhắc lại, có thể nhiều năm sau khi ai đó vô tình nhắc nhớ lần anh gấp máy bay không, cả hai sẽ phải nghĩ một lúc, vì đó không phải khoảnh khắc lớn, không phải sự kiện được ghi lại rầm rộ, nhưng trong ký ức của những người đã từng chứng kiến, hình ảnh ấy vẫn còn nguyên. Hai người ngồi giữa ánh nắng chiều, một chiếc máy bay giấy bay một vòng ngắn, một tiếng cười rất nhẹ. Đoạn kết chiếc máy bay không cần bay xa, chiếc máy bay hôm đó không bay xa, nhưng nó đủ để làm dịu một buổi chiều, đủ để khiến một người bật cười, đủ để tạo ra một ký ức mà người ta nhớ mãi. Và có lẽ điều dễ thương nhất không phải là việc Hứa Khải gấp máy bay cho Đàm Tùng Vận, mà là cách cả hai đã ở trong khoảnh khắc ấy rất tự nhiên, không cố làm gì hơn, không cần thêm gì nữa, chỉ một tờ giấy, một buổi chiều và một nụ cười. Có những bức ảnh hậu trường không sắc nét, không được căn chỉnh ánh sáng, không có tạo dáng, chỉ là một khoảnh khắc bị bắt gặp. Bức ảnh đó ghi lại đúng lúc chiếc máy bay giấy vừa rời tay Đàm Tùng Vận. Hứa Khải đứng cạnh, tay còn hơi đưa ra phía trước như vừa hoàn thành một trò đùa nhỏ. Khi fan nhìn lại tấm ảnh ấy nhiều năm sau, họ không còn thấy sự đáng yêu bùng nổ như ngày đầu. Họ thấy một khoảng lặng, sau fan trẻ nhìn thấy sự ngọt ngào, fan trưởng thành nhìn thấy sự quan tâm. Sau fan trẻ sẽ nói, trời ơi, dễ thương quá. Fan trưởng thành lại nhìn vào những chi tiết nhỏ hơn. Ánh mắt Hứa Khải không nhìn vào máy bay, mà nhìn vào phản ứng của cô. Đàm Tùng Vận không cười vì chiếc máy bay bay đẹp, mà vì người trước mặt mình đã bỏ công gấp nó. Khoảng cách giữa họ vừa đủ không chạm, nhưng cũng không xa. Và chính khoảng cách ấy làm fan trưởng thành thấy ấm, không phải vì họ nghĩ điều gì lớn lao, mà vì họ nhận ra có những người chỉ cần đứng cạnh nhau, không làm gì đặc biệt cũng đủ tạo ra một bầu không khí rất riêng. Tấm ảnh ấy càng nhìn càng yên, điều kỳ lạ là càng xem lại bức ảnh đó sau nhiều năm, fan càng không thấy tiếc nuối, không có cảm giác giá như, chỉ có một suy nghĩ rất nhẹ, thời điểm đó thật đẹp. Fan trưởng thành hiểu rằng không phải mọi khoảnh khắc đẹp đều cần kéo dài, có những điều chỉ cần được chứng kiến là đủ. Chiếc máy bay bay không xa, nhưng tấm ảnh thì ở lại rất lâu.
cảm xúc nội tâm của từng người khi chiếc máy bay rơi xuống đất. Máy bay giấy luôn có một quy luật, dù bay đẹp đến đâu, cuối cùng cũng sẽ chạm đất. Khoảnh khắc chiếc máy bay trao một vòng rồi rơi xuống, cả hai cùng nhìn theo. Bên ngoài, đó chỉ là một trò đùa nhỏ, nhưng bên trong, mỗi người lại có một suy nghĩ riêng. Hứa Khải một cảm giác rất nhẹ khi thấy chiếc máy bay chạm đất. Hứa Khải không tiếc, anh chỉ khẽ nhếch môi. Có lẽ anh nghĩ ít nhất nó đã bay được một đoạn. Với anh, hành động gấp máy bay không phải để nó bay xa, chỉ là để làm ai đó cười. Và khi nghe tiếng cười ấy, mọi thứ đã trọn vẹn rồi. Có một sự bình thản trong cách anh nhìn chiếc máy bay nằm dưới đất. Không cố nhặt lên ngay, không vội vàng sửa lại, giống như anh hiểu rằng có những điều chỉ cần hoàn thành nhiệm vụ của nó là đủ. Đàm Tùng Vận một chút lưu luyến rất nhỏ, còn cô, khi chiếc máy bay rơi xuống, ánh mắt cô dõi theo lâu hơn một giây, không phải vì buồn, chỉ là một thoáng suy nghĩ. Có lẽ trong khoảnh khắc đó, cô cảm nhận được sự quan tâm giản dị mà anh vừa dành cho mình. Một món quà không giá trị vật chất nhưng có thời gian và sự chú ý trong đó, và với người trưởng thành, được ai đó dành thời gian cho mình là một điều không hề nhỏ. Cô cúi xuống nhặt chiếc máy bay lên, phủi nhẹ bụi, cử chỉ ấy rất tự nhiên nhưng lại khiến người ta cảm thấy cô không xem đó chỉ là một trò đùa thoáng qua. Khoảnh khắc giao nhau trong im lặng khi cô nhặt máy bay lên, ánh mắt hai người chạm nhau một chút, không ai nói gì, nhưng có một điều chung, cả hai đều hiểu chiếc máy bay đó không quan trọng, quan trọng là khoảnh khắc vừa rồi. Một lớp nghĩa rất xa, máy bay giấy rơi xuống đất không phải là kết thúc, nó giống như lời nhắc rằng mọi thứ đều có quỹ đạo riêng, bay một đoạn rồi dừng lại, nhưng điều làm người ta nhớ không phải là điểm rơi mà là đường bay, và đường bay của chiếc máy bay hôm đó đủ để vẽ một vòng rất nhẹ trong ký ức của fan. Đoạn khép nhỏ, nhiều năm sau, fan có thể không còn nhớ chính xác ngày hôm đó là ngày nào, nhưng họ vẫn nhớ một chiếc máy bay giấy, một buổi chiều nắng, một tiếng cười, và đôi khi điều khiến người ta trưởng thành không phải là những câu chuyện lớn lao mà là cách mình học được cách trân trọng những khoảnh khắc nhỏ như thế. Chiếc máy bay rơi xuống đất, nhưng cảm giác dịu dàng của nó vẫn lơ lửng rất lâu trong lòng người nhìn. Thời gian trôi nhanh theo cách người ta không để ý, lịch trình dày hơn, vai diễn khác đi, những mối quan hệ mới, những chặng đường mới. Chiếc máy bay giấy của ngày ấy đã không còn tồn tại, nhưng bức ảnh thì vẫn ở đó, đâu đó trong một thư mục cũ. Một bài đăng đã trôi rất sâu. Một buổi tối hiếm hoi rảnh rỗi khi đang xem lại ảnh hậu trường cho một buổi phỏng vấn kỷ niệm nghề, bức ảnh ấy hiện lên, hai người trẻ hơn bây giờ vài tuổi, ánh sáng chiều còn nguyên, chiếc máy bay đang lơ lửng giữa không trung. Hứa Khải nhìn ảnh lâu hơn một chút, anh không cười lớn, chỉ hơi nghiêng đầu, như cố nhớ lại cảm giác hôm đó. Có lẽ anh sẽ nghĩ ngày đó mình cũng rảnh thật, nhưng sâu hơn thế có thể là một sự nhận ra nhẹ, ngày đó mọi thứ đơn giản hơn, niềm vui cũng dễ hơn. Đàm Tùng Vận nếu nhìn thấy bức ảnh ấy, có lẽ cô sẽ chạm nhẹ vào màn hình, không phải vì tiếc nuối, chỉ vì bất ngờ. Cái máy bay đó, cô có thể không nhớ rõ câu nói lúc ấy, không nhớ chính xác chiếc máy bay bay được bao xa, nhưng cô sẽ nhớ cảm giác rất rõ, một buổi chiều yên, một tiếng cười không cần cố gắng, một khoảnh khắc không bị áp lực phải hoàn hảo. Và khi nhìn lại, cả hai đều hiểu khoảnh khắc ấy không đặc biệt vì chiếc máy bay, nó đặc biệt vì họ khi đó vẫn còn đủ thảnh thơi để làm những điều nhỏ xíu như vậy. Góc nhìn của một fan đã thoát fandom, khi xem lại có một kiểu fan rất đặc biệt, họ từng cuồng nhiệt, từng theo dõi từng tấm ảnh, từng lưu từng đoạn hậu trường, rồi một ngày họ rời khỏi fandom, không phải vì hết yêu thích, chỉ là vì cuộc sống bận rộn hơn, công việc, gia đình, những ưu tiên khác. Nhiều năm sau, khi tình cờ thấy lại bức ảnh chiếc máy bay giấy, fan ấy không còn đẩy thuyền, không còn phân tích ánh mắt, không còn suy đoán, họ chỉ nhìn và mỉm cười, một nụ cười rất người lớn. Họ nhận ra ngày đó mình đã từng vui như vậy, từng thức khuya vì một khoảnh khắc nhỏ như vậy, từng tin rằng một chiếc máy bay giấy cũng có thể mang ý nghĩa lớn. Và điều kỳ lạ là họ không xấu hổ về điều đó, họ thấy biết ơn vì chính những năm tháng fandom ấy đã cho họ một quãng thanh xuân rất rực rỡ. Bức ảnh không còn là bằng chứng của một cặp đôi đúng gu, nó trở thành bằng chứng của một thời mình còn dễ rung động. Rồi sẽ đến một lúc không ai còn nhắc về chiếc máy bay giấy nữa, không có bài đăng mới, không có video phân tích lại, chỉ còn nó nằm im trong ký ức như một biểu tượng nhỏ, biểu tượng của những buổi chiều vô lo, những lần cười không cần lý do, những năm tháng fan có thể dành cả trái tim cho một khoảnh khắc. Chiếc máy bay ấy đã rơi xuống đất từ rất lâu, nhưng đường bay của nó vẫn còn trong trí nhớ của những người từng nhìn theo, và có lẽ đó mới là điều quan trọng, không phải nó bay được bao xa, mà là nó từng bay. Khi thanh xuân qua đi, người ta không giữ lại mọi thứ, chỉ giữ lại cảm giác. Chiếc máy bay giấy của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận sau cùng không còn là câu chuyện về hai người, nó là câu chuyện về một thời fan còn trẻ, còn mơ, còn tin vào những điều rất nhỏ, và khi nhìn lại không còn tiếc nuối, chỉ có một suy nghĩ dịu dàng. Thanh xuân của mình từng đẹp như vậy, chiếc máy bay đã rơi, nhưng ký ức thì không, và như thế câu chuyện này không cần thêm một chương nào nữa.